Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Thấy gặp là lúc mà tụi em học từ trung cấp 2 lần. Trong quá trình học chung thì bạn có quan tâm thì từ từ thì tự mình sẽ cảm nhận được. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Xin chào hai em. Dạ. Xin mời hai em giới thiệu về mình. Chào chị Hồng Vân, chào Quốc Thuận. Em tên là Thanh Khương. Hiện nay em đang là giảng viên công nghệ thông tin. Em 28 tuổi, đến thành 28 phố Hồ Chí tuổi. Minh. Còn em? Dạ anh chào anh chị, em tên là Ngọc Thảo. Hiện tại em đang là giáo viên tại trường phổ thông. Em 28 tuổi. Cũng ở thành phố Hồ Chí Minh luôn. Dạ đúng rồi. Dạy trưởng đâu vậy, em gửi con đi học. Em dạy lớp mấy? Dạ em dạy cấp 3. Rồi hai thầy cô cơ duyên nào gặp nhau? Em và bà xã em gặp nhau lâu lắm rồi. Thấy gặp là lúc mà tụi em học từ trung cấp 2 lần. Là lúc đó là lúc 12, 13 tuổi gì đó. Lúc đó bà xã nhỏ xíu à. Dạ lúc đó em chưa có dạy thì. Ủa chưa vậy thì nếu mà nói kiểu đó là ông này vậy thì rồi. Dạ đúng rồi. Dạ đúng rồi, lúc đó em vậy thì rồi. Nói chung là hồi đó em sao là bây giờ em vợ vậy á, giống như là ăn hoài nó không lớn như sao á. Vậy á hả? Cuộc đời đau khổ. À. Mấy đứa bạn em thì nó lúc trước nó chút ép rồi, bây giờ nó đứa nào nói em nói chuyện nó em nước tên rồi. Nhưng mà lúc đó vợ em như thế nào? Có 1m35 mà. Còn lúc đó thì chồng em sao? Dạ cao to lực lưỡng xấu Thì nói chung thì trai, giờ nhiều. em sao nó cũng vậy đó. Nó còn trong khi cô này thì giờ 1m53 còn ông là 1m35. Dạ không ạ. Em tới 1m59 lận. Khi nào thì hai bạn mới bắt đầu thích nhau? Bắt đầu lên cấp 3 học bà xã tự nhiên vậy thì bắt đầu lớn lên phỏng phao, cao ráo trắng trẻo đẹp. Mấy bạn trai xung quanh bắt đầu nói ôi cái con nhỏ kia dễ thương quá. Ồ mày biết nó không, mày học chung trường nó không? Nó ừ đúng rồi tao học chung trường nó. Hồi đó nó lùn xịt chút ác à. Giờ nó đẹp quá. Cái mấy đứa kia nó mới nói là bây giờ mày giới thiệu tao đi. Cái mình cái nói ủa sao kỳ đó, tại sao quá trời đứa mình không nói, tại sao nó nói cô này. Cái mình bắt đầu mình để ý thấy cô này cũng dễ thương, thích. Nhưng mà cổ ác cái là cổ ghép đôi cổ ấy cô bạn thân của cổ cho em. Rồi sao tự nhiên dính bạn này mà không dính bạn kia? Tại vì em thích bạn này chứ không thích bạn kia. Lúc đó em có cảm nhận là bạn này thích mình không mà em lại cố tình ghép cái người bạn của mình cho Dạ không, lúc đó thì em để ý bạn ở chỗ khác chứ không phải để ý bạn này. Em cũng không quan tâm nữa nên em mới giới thiệu, sau cái bạn này mới trả lời là không có nghĩ đến chuyện đó. Đó là cách từ chối đó phải không? Dạ chắc vậy. Rồi sau đó thì trong quá trình học chung thì bạn có quan tâm thì từ từ thì tự mình sẽ cảm nhận được. Nhưng mà hồi lúc mà tụi em bắt đầu yêu nhau á thì lúc đó vui không? Cái tình yêu mà học trò, tại vì tụi em qua nhiều cung bậc cảm xúc Dạ quá. đúng rồi. Cho nên là từ cái lúc 12, 13 nó khác ha, xong tới 18 mà bắt đầu để ý nhau á thì lúc đó yêu nó ra làm sao? Tình yêu đầu đời á. Lúc đó chưa đâu, chỉ mới là quen trong bạn thôi, chưa nói là hai đứa mình quen nhau đi. Thì bữa hôm đó cái cũng đi học xong về cái trưa cái đi với bạn đi ra cái tiệm chat. Cái chat thì cũng hai vợ chồng đó cũng hay chat với nhau lắm, nhưng mà chỉ nói chuyện rất là nghiêm túc. Nó học bài chưa bài để làm sao kiểu gì đó. Rồi cái tự nhiên ngày hôm đó cái hứng như ngoài cái lên mở lên chat thì thấy cô này cũng đang bên kia cũng đang online. Rồi vô. lúc đó em nhát gái lắm, em đâu dám nói đâu. Thiệt không? Thiệt em nhát lắm. Nhìn mặt biết nhát rồi đó. Rồi không, cái thằng bạn của em nó nói mày để tao, cái vô nó chat mà thằng đó là nó trai lắm, tại vì nó dạy gái nào nó chồng cũng được hết á. Nó vô cái nó chat rồi hai đứa mình quen nhau đi. Đó là tỏ tình hộ. Rồi xong rồi lúc đó bạn này sao? Dạ em cũng hơi bấn loạn. Thì viết xong xóa cuối cùng cái không biết sao cái nói thích thì thử thôi. Thì mình làm thôi. Thì mình chiều thôi, phải vậy không? 500 anh em. Rồi sao? Tự nhiên đồng ý cái đó tự nhiên giống như là em cũng bấn loạn rồi đó. Cái em đi về đang vui quá. Vui hả? Đang vui quá anh. Đi hí hửng rồi đi bộ về nhà luôn. Rồi sao, rồi phải kể cái chi tiết gặp mặt nhau. Lúc đó gặp mặt ngại lắm, đâu dám nói đâu. Mỗi người nhìn một hướng. Cái nhìn chứ bọn nhìn cái Lâu lâu cái liếc khều. không kêu anh. Không khều luôn. Không, bọn em rất là trong sáng. Rồi quen nhau bao lâu thì hết trong sáng? Vô thẳng vấn đề luôn. Dạ bọn em tới lúc mà cưới nhau rồi mới hết trong sáng. Bây giờ là tụi em lấy nhau bao lâu rồi? Đã được 4 năm. 4 năm. Hai bạn này có một quá trình quen quá lâu biết không? Dạ. Rồi chắc lấy nhau rồi chắc đâu có cái gì để mà vỡ mộng hay là cần thiết phải vạch mặt nhau ta, đúng không? Dạ có. Cưới về rồi á thì bạn này bạn vẫn cứ vai trò giống như là một cái người bạn trai thời sinh viên, thời đi học vậy thôi. Thì lúc đó em phải tự xoay sở những cái khó khăn khi mà về sinh hoạt chung với gia đình chồng.
Ví dụ như là khi còn ở nhà đi em ngủ dậy trễ, nhưng mà khi về nhà chồng rồi thì phải dậy sớm hơn, chuẩn bị trà nước hay là chuẩn bị đồ ăn sáng cho cả hai vợ chồng. Thì những cái sinh hoạt đó thì nó cũng làm em cảm thấy là nó hơi bất tiện. Rồi những cái công việc gia đình, em thấy mấy ông chồng hay có cái màn là giúp vợ lắm, giúp vợ lau nhà, giúp vợ quét nhà, hay đơn giản như là giúp vợ dắt xe ra khỏi nhà. Còn chồng em là vô tư làm. Những cái đó không. Chuyện cái bạn đó... bạn làm, chuyện tôi làm. Dạ chính xác là vậy. Quen từ nhỏ lớn quen kiểu vậy rồi. Mạnh nào nó làm. Dạ, tính em thì hay suy nghĩ. Với lại cái môi trường lạ nước lạ cái cũng hơi khó ngủ. Rồi cộng với suy nghĩ nhiều đó làm mình stress dài hạn. Dài hạn trong bao lâu? Stress nhất là 3 tháng đầu. Cái đồng hồ sinh học của em nó bị đảo lộn hết rồi. Tại vì bà xã em á là vốn dĩ là muốn mình trở thành người vợ hoàn hảo, tất cả mọi việc đều chu toàn hết. Em đi lên em đi đâu cũng khoe bạn khoe bè rồi đồng nghiệp làm nói trời ơi, con nói thằng Khương nó sướng, nó có vợ quá đảm đang quá tuyệt vời. Thì lúc đó mình cứ đang giống như mình đang trên mây, mình đang tận hưởng cái cảm giác sung sướng đó. Cái mình đâu có nghĩ là bà xã nhà đang stress đâu. Thì cũng về cũng cuối tuần thì cũng chở bà xã về dưới gia đình bên vợ. Rồi cũng trong tuần thì cũng chở đi cà phê cà pháo rồi đó. Nhưng mà thấy từ cái tự nhiên bà xã nó bắt đầu lại nó nhạt dần. Rồi nó đi giống như là đồ thị mà đi xuống. Rồi tới cái một hôm cái em để ý thì mới biết là bà xã bắt đầu là thần tượng một cái người gia đình rồi. Người ta nói chung là người ta từng trải rồi người ta hiểu, giống như là bà xã đang thiếu thốn gì bắt đầu người ta chia sẻ. Thì lúc đó là bắt đầu là bà xã bắt đầu say nắng. Rồi bà xã bắt đầu tự nhiên nhắn tin với em nói thôi hai đứa mình chia tay đi. Mà lúc đó là không có cái chuyện gì mà gọi là xích mích hay là xích mẹ gì đó là sống ngầm. Đúng là chắc là sống ngầm quá. Rồi tự nhiên có nói ủa sao kỳ vậy ta, chẳng lẽ bữa nay có trò gì vui vui tự nhiên Duy nhắn tin cho hai đứa mình chia tay. Mình cũng giỡn làm nhắn là cũng được, đâu có sao, hai đứa mình chia tay đi. Rồi sau lúc mà em nhận được cái tin trả lời đó thì em sao? Hơi bị khó chịu và giống như mình bị vỡ hoàn toàn những cái suy nghĩ, hụt hẫng. Rồi xong cái đỉnh điểm cao nhất á là tới lúc mà em phát hiện á là lúc mà cái bà xã em á là nhắn tin với lại cái thần tượng của mình á là nhắn tin yêu đương rồi tình tứ rồi hứa hẹn ghê lắm. Cái bắt đầu lúc này là bà xã đang đi du lịch với trường, cái bắt đầu em mới gọi điện cái em nói tưởng đâu bà xã thấy mình phát hiện là năn nỉ xin lỗi, đâu có đâu, bụp nó liền, chửi nó liền. Trời nói tại sao tin nhắn của Thảo mà Khương lấy cho Khương coi, tin nhắn cá nhân mà sao lấy ra coi. Hả? Tự nhiên mình cảm giác giống như là vợ mình đang là một giống như là một cái người mà rất như là tuyệt vời với mình, cái tự nhiên vợ mình làm cái mình hụt hẫng luôn. Nguyên ngày em đó bần thần chờ vợ về. Em tưởng vợ về gặp mình là vợ bắt đầu là xin lỗi, giống như trong kịch bản phim tình cảm là sức mướt là xin lỗi, em có lỗi gì đó. Rốt cuộc không có xin lỗi, còn làm dữ hơn nữa. Cuối cùng thì lúc đó là bà xã là trong cái khoảng một tuần thì đó cái hai vợ chồng mới ngồi nói chuyện với nhau. Rồi bắt đầu mới ngồi kể tội nhau. Lúc đó em mới nói ra mọi thứ cho chồng em nghe. Dạ thì tới cái thời điểm đó thì em có về nhà ba mẹ em ở một thời gian. Rồi sau đó thì vợ chồng em cũng có trao đổi với nhau, có nói chuyện thì ông xã em có nói là thôi quay về như bình thường đi, Khương sai chỗ này Khương sửa chỗ đó. Thì em nói là chờ đi, tại vì hiện tại cũng đang khó chịu lắm, cũng chưa có thể nói được cái gì hết. Nên là thôi tốt nhất là cứ để em tĩnh tâm lại, em suy xét lại mọi việc. Lúc đó là em đã về bên nhà mẹ em? Dạ đúng rồi, em đã về bên nhà mẹ của em rồi. Thì chắc duyên của tụi em chưa có hết, nợ vẫn còn hay sao hết. Lúc đó là em mới biết em có bầu. Bây giờ em đang có em bé? Dạ em bé của em đã được 21 tháng rồi. Đã sanh rồi, cái Dạ, chuyện này đúng là quá khứ dĩ vãng xa xưa rồi. Dạ đúng rồi. Rồi bây giờ cái nắng đó là còn say nữa không? Dạ cái thần tượng không. đó là còn Tự nhiên qua cái thời gian đó thì mình cảm giác là cái nắng đó nó hơi bị sai. thực ra là tất cả mọi thứ là do cái đầu của mình hết. Dạ đúng rồi, là Không do có vấn đề cái cảm giác của mình tại cái thời điểm đó mình thiếu cái gì thì mình sẽ cần cái đó. Đúng rồi, mình cần bù đắp. Nhưng mà chị hỏi thiệt nè, tới thời điểm này là em đã hoàn toàn đóng băng với cái giọt nắng bên thềm đó chưa? Em đã tẩy não hoàn toàn. Tẩy não hoàn toàn, vậy là quá hay. Thực ra chị nói em nghe nè, cái chuyện mà say nắng của những cặp mà thường thanh mai trúc mã đó em, gần như 10 cặp thì hết phải 8 cặp xảy ra cái điều đó. Mà may là nó xảy ra sớm, em hiểu không? Là lúc đó mình còn đủ cái tình yêu, cái tình cảm vợ chồng mình á, đủ để mà mình níu lại. Chứ còn nếu xảy ra muộn hơn nữa, sau khi có con chẳng hạn, Dạ. mệt nữa. Mà cái đó phải là vợ không đâu, mà chồng cũng vậy nữa đó. Vợ em đã ngộ ra một cái điều là cái giọt nắng bên thềm đó nó bị sai. Thì em phải nhớ là em cũng sẽ bị sai. Nếu như sắp tới
em bị say nắng một cái giọt nắng nào khác thì em phải nhớ nó cũng sai y vậy. Nó cũng sai sai. Nó cũng sai y vậy. Sai quá đi chứ quá không sai. sai. Trước hết là phải chúc mừng vợ chồng em đã vượt qua được một cái giai đoạn quá là khó khăn, mà những không bản lĩnh là mình sẽ bị mất nhau. Nhưng mà rất may là tụi em bản lĩnh và tụi em đã gắn kết được. Và hôm nay gặp tụi em ở chương trình này, đó là một cái điều mà trước hết phải chúc mừng tụi em. Sau đó là cảm ơn tụi em đã chia sẻ cái điều này để mà những cặp khác mà họ có những cái hoàn cảnh mà tương tự như tụi em á, lỡ mà có sai thì để họ hiểu được rằng là họ sai. Họ sai. Rồi bây giờ á, là sau khi mà cái sự cố đó xảy ra rồi thì tụi em có cảm thấy là cởi mở hơn chưa? Nhất là vợ em đã cởi mở chia sẻ với chồng được mọi thứ chưa? Dạ cũng cỡ được 80% so với thời điểm đó rồi chị. Nói chung là sau biến cố thì mình mới nhận ra chân tình. Dạ anh muốn hỏi là hai vợ chồng em có muốn nói lời gì về nhau? Chị nghĩ là nên nói, tại vì Nên nói. nhân cái buổi này á, mình nói với nhau. Tại vì cái nói với nhau ở đây á, nó mang đầy tính trách nhiệm chứ không phải nói giống như giỡn chơi mà. Và sau này con mình á, nó sẽ coi cái này để nó hiểu được là ba mẹ nó như thế nào. Cho nên cái lời nói hết sức là trách nhiệm. Và nó là một cái cột mốc á, trong cái tình vợ chồng của tụi em. Cho nên chị nghĩ là hai vợ chồng nên nói một điều gì đó với nhau để mà gia đình mình á, gắn kết hơn nữa, yêu thương nhau hơn nữa. Thì khi mà được lên chương trình này á, thì đầu tiên á là em muốn cảm ơn về ba mẹ của em cũng như là ba mẹ của vợ em. Hai đứa mà thật sự mà hàn gắn được á, là nhờ hai bên gia đình. Với lại là cũng một phần là do khi mà lúc mà mới cưới còn trẻ quá, là do nó cũng hơi là vô tư, thì cũng không có hiểu hết được cái cảm nhận của vợ. Thì thông qua chương trình này thì cũng hy vọng vợ là có gì đó mình chia sẻ để mình giúp đỡ nhau, mình xây dựng mái ấm gia đình. Không phải là thông qua chương trình, nhưng mà đôi khi cái điều muốn nói trong cuộc sống á, mình cũng có nhiều. Nhưng mà chắc đây là cái dịp mà Thảo có thể nói với Khương, đó là người ta cũng cần một cái người chồng hoàn hảo. Nhưng mà đối với Khương bây giờ thì chấm trên thang điểm 10 là được 9,5 rồi. Nên thôi không cần thay đổi gì nữa đâu. Hảo quá rồi. Trời ơi, không cần thay đổi gì đâu, trời ơi. Tôi nói thiệt. Thật sự đó là chúc hai em lúc nào cũng hạnh phúc vui vẻ để đi trọn vẹn 10 điểm trong cuộc đời này nha. Dạ, Xin em chào cảm hai ơn em. anh chị. Rồi, cảm ơn em nha. Sau này mà ai lấy cô này chắc tới số rồi. Tính ổng nhát gan lắm, mà ổng mít ướt nữa. Bạn bè mà chọc ảnh một chút xíu là anh đã khóc rồi. Bây giờ xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Xin chào hai em. Dạ, xin chào chị Hồng Vân và anh Quốc Thuận. Em tên Văn Tú, em đến từ Vĩnh Thạnh, Cần Thơ. Năm nay em 28 tuổi, nghề nghiệp em buôn bán. Thế còn em? Em tên là Thanh Lan, năm nay em cũng 28 tuổi. Thì công việc của em hiện tại là em phụ chồng buôn bán với làm nội trợ thôi. Kể tôi nghe đi, hai bạn gặp nhau trong trường hợp nào? Bọn em học chung từ cấp 2, khoảng 11 tuổi là đã gặp nhau rồi. Rồi, thêm mai trúc mã nữa. Ủa hả? Nhưng mà lúc đó là nhỏ thì mình không có để ý gì đâu. Mình chỉ thấy bạn này trong lớp á thì là rất là hung dữ đanh đá. Thì Phải không? Lan dữ lắm hả Lan? Dạ em hung dữ, nhưng mà không phải hung dữ với đối tượng khác thôi, chứ không có liên quan đến anh này. Rồi thì sao? mới phát biểu là sau này mà ai lấy cô này chắc tới số rồi. Bị ông tới số. Bữa đó vô tình nói mà ông bụng đi ngang. Rồi tới số. Rồi sao? Cái lúc em gặp vợ em có xinh như bây giờ? Nhìn được thôi anh ơi. Được thôi. Dạ được thôi. Vậy thì lúc mà em gặp ông này, ông có xinh như bây giờ? Chồng em á, trong mắt em lúc đó là không có ấn tượng gì hết trơn á. Tại vì chồng em lúc đó mà đen nè, xấu trai nữa, nhìn lôi thôi lắm. Chưa hết đâu, tính ổng nhát gan lắm, mà ổng mít ướt nữa, hay khóc lắm. Bạn bè mà chọc ảnh một chút xíu là anh đã khóc rồi. Sau này anh còn kể em á, hồi nhỏ anh hay nuôi vịt lắm em. Cứ mỗi lần mà mấy con vịt nó đi mất là anh đi khóc. Nên là cứ mỗi lần người ta thấy anh khóc là người ta biết anh đang mất vịt. Mà đặc điểm là ảnh học dở lắm. Mà em tuy là em thì cũng thuộc diện là con ngoan trò giỏi trong lớp nên là không chơi. Vì sao thích được? Vậy thì thật ra là chuẩn bị vô đại học luôn. Thì lúc đó mình mới có tình cảm thôi, chứ trước đó là em không có yêu anh này. Lý do gì mà có tình cảm với anh này? Qua cấp 3 thì học khác lớp nhưng mà chung một trường. Thì các bạn lớp hồi cấp 2 á, mà đi sinh nhật thì ăn đi chung á. Thì đi trên xe thì em cũng nói chuyện qua lại. Thì em nói là về này chắc về nhà ba la. Thì dạ em mới nói là có ba la là vui rồi. Đây là ăn muốn còn không được.
thì em thấy gì em cũng thương. Em là ba mẹ là chia tay từ nhỏ thôi. Dạ. Rồi lúc đó là bắt đầu Để ý anh. mới để ý, Đúng rồi anh. rồi tấn công. Chưa đâu anh ơi, mới để ý thôi, mình chỉ dòm lén rồi thôi, xong hết cấp 3 luôn, bạn này cũng không để ý em đâu. Lên đại học tập trung tỉnh thì em mới là xin địa chỉ nhà trọ qua thăm, uống nước, đi dạo rồi á. Thì đi được tới 14 tháng 2 thì em có tặng vợ em một bó bông mà vợ em thì không hiểu ý nghĩa. Không, em kể cho chuyện này buồn cười lắm. Ông rủ em đi chơi thì em cũng nghĩ là bạn bè thì đồng hương rủ nhau đi chơi thôi. Thì em thấy lúc mà đi lại thì trên xe có một cái bông, thì em cũng không hỏi đến nữa. Cái đi chơi về cái anh đưa bông này, tặng Lan nè. Em hỏi sao tự nhiên tặng Lan bông hồng làm gì ạ? Cái bạn này nín thinh là quay xe đi về luôn. Em cầm bông hồng em đi vô, em đi tưng tưng vô nhà trọ mà dạng không có nâng niu, em cầm bông hồng em quay về. Cái em đi vô tới nhà trọ, cái mấy chị nhà trọ mấy chồng nói thằng nào thương em nó tặng bông hồng em vậy. Đó, em gân cổ em kể là mấy chị nhà trọ nói, em chắc chắn một điều là cái thằng này nó không có ý gì với em hết á, chẳng qua là nó thấy bông bán đầy đường thì nó mua đưa em thôi. Mấy chị cứ chọc bảo là chắc chắn là thằng này có tình cảm với em, nhưng mà em không tin. Lúc đó em chỉ nghĩ là giữa em với bạn em là ngoài cái tình bạn cũ thì không có gì hết, chứ không hiểu cái ý anh này. Còn ý anh là sao? Thì nói chung là mình cũng để ý mình mới tặng bông chứ chị. Sao tặng bông sao cái ông bỏ chạy là sao không biết nữa. Không có cỡ, em là nhát gái mà. Hồi xưa là học phổ thông là không giờ chi mà nữ nào đâu. Bông hồng là muốn thay lời muốn nói đấy, Dạ phải đúng không? rồi chị. Là bông hồng là màu đỏ đúng Dạ không? màu đỏ vậy. Trời, vậy mà không hiểu tình yêu đó. Tới bao lâu thì em mới hiểu được vấn đề và hai em yêu nhau? Sau đó là tới ngày 8 tháng 3 thì ảnh cũng rủ đi chơi, ảnh cũng tặng cho bó bông bự bự đó. Thì cũng không nói gì, đi về nhà. Tới khi tối về thì em mới thấy anh này anh nhắn cho em một tin nhắn, đang làm bạn gái túi ra. Em cầm em đọc tin nhắn mà em hết hồn, cái điện thoại rớt dưới đất luôn. Đâu ủa gì kỳ vậy trời, sao kỳ vậy, sao tự nhiên là nhắn vậy. Thì em không có dám nhắn lại, em bỏ điện thoại xuống luôn, em không dám làm gì với cái điện thoại đó hết. Nhìn điện thoại tưởng Tú không? Giống như là cái tin nhắn nó trên trời rơi xuống, sợ lắm luôn. Bảo ủa sao kỳ gì, nói chung là bất ngờ lắm. Nhưng mà sau cái cảm giác bất ngờ đó chắc có lẽ là một sự Thì tò mò. dạ đúng rồi, thì xung sang. dạ thì từ từ em mới là lúc đó mới để ý lại chồng. Thì tụi em yêu nhau bao lâu thì lấy? 9 Nhưng mà năm. lúc mà lấy nhau rồi thì có hiểu nhau hết không? có hiểu nhau hết không, là có vỡ mộng? Đối với em thì em không vỡ mộng, em chỉ là cảm thấy ôi sao mà mình sướng vậy, mình cưới được một người chồng như vậy. Chồng em thì có đặc điểm là không cà phê, không thuốc lá, không bia, không rượu luôn, không ăn chơi, không gái gú luôn. Nên là Trời sao tuyệt vời ta. Đây là một trong những cặp mà chắc có lẽ là thay đổi format của mình quá. Bây giờ đến Tại cái vì dạch không mặt có, là dạch khen mặt không? không có. Không có khen không? Coi như bây giờ là không có gì để mà chê hết. Không đúng để vợ chào kết. nhưng mà cũng có một vài khuyết điểm nho nhỏ. Đó, kể cái Đó. một Dạ. số đó đó. Ví dụ như em thì em thích đọc truyện ngôn tình lắm. Em thích những cái nhân vật truyện á, là trời ơi, nó họ hoàn hảo lắm, họ lãng mạn, họ nói chuyện nhẹ nhàng với bạn gái. Còn chồng em không có đâu, nhờ cái gì là lấy vô thùng nước coi, tức là hay kêu em chổng không vậy đó. Nhưng mà thường là kêu chổng không vậy thì em không thích. Không có hoa mỹ trong lời ăn tiếng nói. Em hay nói là em không có thấy cái thằng nam chính nào mà nó cư xử thô lỗ với nữ chính như anh hết trơn. Dễ thương quá. Cái thứ hai là gì nè, trong năm là em nhớ hết tất cả những ngày mà em được tặng quà, như là 14 tháng 2, 8 tháng 3, sinh nhật em, 20 tháng 10, Tết nữa. Mà anh này anh nói là thôi nhiều quá em ơi, anh gom chung tặng ngày đi cho nó gọn. Thì là nghe là tụt hết cảm xúc luôn á. Quẩu. Cái thứ ba là hay mê điện thoại lắm, không có chơi game nhưng mà anh thích đọc báo nè, thích coi phim kiếm hiệp, coi phim hoạt hình nữa mới ghê chứ. Coi giết mà lậm luôn á. Nhiều khi em đang ngồi kế bên ảnh chủ em có post gì là xong anh nói anh truyền nội công cho vợ đó. Em thì em không thích như vậy, em thích là thay vì thời gian có rảnh rỗi á, kiếm coi vợ ở đâu, coi có phụ vợ gì được thì phụ. Còn không mình chỉ cần nhẹ nhàng thôi, đi qua là kêu với yêu hoặc là thơm vợ một cái là cũng thấy mát lòng, chứ không được lơ em không thích. Đó là không thích đó. Rồi đó, giờ tới chồng đi. Lúc mà quen thì thấy vợ hiền nghe lời lắm, nhưng mà cưới về á thì y gan như đầu phát biểu với anh, hung dữ đanh đá mà lì nữa anh, nhõng nhẽo nữa, nói chung là nhiều thứ lắm anh ơi. Trời ơi nhiều thứ lắm anh ơi. Bây giờ anh kể cái gì mà Dạ, nặng nhất á. hay giận, chẳng hạn như là nhờ em làm gì đi, không làm á là giận kiếm chuyện mọi cách ăn hiếp em, rồi hay cắn em nữa, chịu không nổi. Không thì chắc là em thương á, cưng em lại em hung hoài, tay hung tay thôi, hung đã thì em phải cạp một cái mới đã. Cào cánh đã. Cầm cái mày mấy dấu răng anh biết đủ hết trơn luôn. Rồi còn gì nữa không?
lì nói cái gì cũng không nghe chân, muốn cái gì là được cái đó, không bao giờ mà thay đổi ý định mình sai, cứ nghĩ là mình đúng là mình đúng. Chị hỏi nè, tụi em á, thường là những cặp mà thanh mai trúc mã đó, từ nhỏ quen nhau, từ nhỏ lớn xong lấy nhau á, là thường cái thời gian đầu mà lúc mà về ở chung á là hay bị stress lắm. Tại vì á, tất cả mọi thứ nó thay đổi một cách mà không như mình nghĩ. Trong suốt thời gian mình chơi giống như hai người bạn chơi với nhau rồi bắt đầu yêu nhau thì mình chuyển cái cảm xúc thôi, nhưng mà đến khi về ở với nhau mới tiếp cận cọ sát với nhau nhiều, mới nảy sinh nhiều thứ, dễ bị stress lắm. Tụi em có rơi vào trường hợp đó? Cái sốc sau khi lập gia đình của em đó là em về em làm dâu miệt vườn mà, nên là làm dâu miệt vườn thì nữ công gia chánh là phải giỏi, phải đảm đang khéo léo nữa, mà em thì em không có năng khiếu hết đó. Trước đây là đi làm xong về nhà là giục cặp đó, thích ăn thì ăn, không thích thì đi ra ngoài. Còn ngủ thì tới giờ đó mình muốn thức giờ nào thức. Còn giờ thì về làm dâu thì mình phải thức sớm hơn, nhà cửa bề bộn là phải dọn liền, chứ ngày xưa này nhà cửa cứ chừng nào thích thì dọn, không thích thì thôi. Lúc đầu thì em hơi mệt cái chuyện đó, mệt mỏi như vậy, nhưng mà em nghĩ là cái lợi của em là được như thế nào. Ví dụ mẹ em đảm đang, mẹ chồng em đảm đang gì á thì giúp em sau này là mình hoàn thiện mình hơn. Thì sau này khi mà mình có con cái này nữa thì nó sẽ vô nề nếp hơn. Hai em là đã có em bé chưa? Dạ chưa ạ. Tụi em chỉ mới cưới nhau được khoảng 8 tháng ạ. Ôi, Còn sao? Không. Nhưng mà nếu 8 tháng mà em đã thích nghi được tất cả những điều đó thì em là thuộc lại nhanh nhạy đó. Cô này mà cho ra đời đi làm ăn á là thành công á. Đó là một trong những lý do em thương nhiều á. Hả? Dạ. Đó là một trong lý do mà em thương nhiều đúng không? Anh có cảm giác cái chồng em á chắc không bao giờ làm em giận được đâu á Lan. Tại vì cái mặt ông Hề cũng chết luôn vậy. Thôi đâu bằng em. Tôi Hề 1, ông Hề 2 đi. Đó. Hai vợ chồng em hay giỡn nhau lắm. Nên là anh thì anh không thể nào mà gọi là đem tiền bạc nhà lầu xe hơi cho em, nhưng mà hai đứa là cứ động viên nhau, cứ cố gắng tạo những niềm vui nhỏ nhỏ trong cuộc sống. Em có ý định là sẽ có con liền không? Dự định của em là sang năm anh đầu năm sau, tại vì cũng canh làm sao mà rơi vô cái thời gian buôn bán mà nó giãn khách nhất á. Tại vì tụi em kinh doanh bên thuốc bảo vệ thực vật á, nên là chỉ có mùa lũ lên đó thì người ta không có làm lúa được. Thì lúc đó rảnh thì mình tính đến. Đó thấy không? Chị nghĩ rằng Tú rất là may mắn là Tú có một người vợ. Theo chị đây là một cô vợ vừa đẹp vừa giỏi giang mà lại biết sống. Chị thấy là biết sống, cho nên rằng chị mong là Tú giữ cái gia đình của em, đừng bao giờ để nó có cái sức mẻ gì ha. Còn ngược lại thì như em nói đó là em có một người chồng đáng yêu dễ thương như vậy. Thì mong là tụi em cứ như vậy hoài nha. Thôi chúc cho hai em mau chóng có tin vui để cho gia đình được vui vẻ thêm. Dạ. Rồi cảm ơn em. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một voucher làm đẹp tại dịch vụ trị nám, giảm béo và trẻ hóa da tại hệ thống Letsan Spa, nơi cảm xúc thăng hoa cho làn da không tuổi, trị giá 6.600.000 đồng. Món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Biflex, giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da, làm sáng da và mịn màng, trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm sữa dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân, chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên, trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn quay lưng lại, nghe kỹ câu hỏi nha. Món quà lãng mạn nhất mà chồng tặng cho vợ là món quà gì? Rồi, Chọn chưa? các bạn quay lên trước nào. Chọn chưa Khương? 1, 2, 3. Món quà là gì? Sợi dây chuyền. Dây chuyền. Đây, còn bên đây, Còn mở bên này, cái nè. món quà gì? Bông, dây chuyền. Trời ơi. Như vậy là bên này nhớ rất kỹ về nhau, sẽ được ưu tiên chọn màu. Mời em. Màu xanh cho nó gần. Bên này Tú và Lan. Em chọn màu đỏ. Màu đỏ. Thôi chị màu hồng đi để cho đỡ em đỡ ngượng. Tú màu vàng cho nó mạnh mẽ. Rồi. Xin mời các cặp đứng lên. Rồi, Thuận và chị Vân sẽ mở trước nha. Xin mời quý vị đếm nào. 1, 2, 3. Wow. Mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị. 1, 2, 3. Khán giả chúng ta sẽ có một cơ hội để nhận được phần quà, một voucher trị giá 6.600.000 đồng được sử dụng làm đẹp tại hệ thống Letsan Spa. Và chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Vân. Và câu hỏi đó như sau. Cặp vợ chồng thứ hai học chung với nhau từ lúc nào?
A cấp 1, B cấp 2, C cấp 3. Và câu thứ hai có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn. Và đến đây thời lượng chúng tôi tạm thời chia tay quý vị. Và chúng ta chắc chắn sẽ phải gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trong chương trình Vợ Chồng Son trên HTV7.